biết. Đằng sau dính. Tại mình gió mình ấy, do mình vượt ẩu ấy. Đi lên xe ẩu tí nào luôn. Mình vượt ẩu ấy. Đúng ẩu tí nào luôn. Lấn hết làn. Lấn hết làn nó thì mình lấn hết làn nó không gì nữa. Nó phanh quả nó chết đúng. Mình lấn hết làn nó. Thôi thì em thì cẩn thận đi. Cháu vẫn cẩn thận. Cháu không hề cái gì cả. Mẹ đấy. Mình lấn hết làn nó. Nó đóng phanh quả đấy nó bị trượt bánh. Chứ là tốc độ bình thường. Mình lấn làn nó. Thì sang hết làn của nó thì nó tránh mình đấy. Nó tránh mình đấy. Nó phanh là